Chào các bạn, trong video này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách khôi phục cài đặt gốc những cái chiếc iRobot đến từ thương hiệu Kalinkit. Vâng, và để khôi phục cài đặt gốc của những cái chiếc iRobot đến từ thương hiệu Kalinkit thì ở đây, như các bạn nhìn thấy ở đây là cái giao diện chính của những cái chiếc iRobot đến từ thương hiệu Kalinkit. Và bây giờ mình sẽ chọn vào cái mục thiết lập này. Đấy. Ở trên cái phần thiết lập này thì các bạn sẽ chọn giúp mình ở cái mục thêm này. Rồi, sau đó thì chúng ta sẽ kéo xuống phía dưới. Đây, cái phần giới thiệu điện thoại đây. Đấy. Tiếp tục kéo xuống phía dưới hệ thống này. Ở cái phần hệ thống này thì các bạn sẽ chọn giúp mình cái phần tùy chọn đặt lại nhá. Thì sau khi mà chọn tùy chọn đặt lại thì các bạn sẽ có các cái mục, ví dụ như là đặt lại wifi, di động hay là bluetooth, thì đây là một cái đặt lại rất là gọn thôi đúng không? Cách thứ hai là các bạn đặt lại các cái quyền ưu tiên về ứng dụng. Đấy. Và cách thứ ba là chúng ta xóa toàn bộ dữ liệu đặt về trạng thái ban đầu. Thì nếu như mà các bạn có mục đích là khôi phục cài đặt gốc ấy thì các bạn sẽ lựa chọn cái phần xóa mọi dữ liệu cài đặt về trạng thái ban đầu. Đây, mình sẽ thao tác cho các bạn xem. Bấm vào đấy. Thì ở đây các bạn sẽ lựa chọn cái mục xóa toàn bộ dữ liệu nhá. Xóa toàn bộ dữ liệu này. Đấy. Thì đến tiếp bước này thì nó sẽ phải nhắc nhở các bạn thêm một lần nữa là các bạn có phải chắc chắn không? Nếu như mà các bạn chưa chắc chắn thì chúng ta sẽ bấm quay lại. Còn nếu như chắc chắn, bây giờ mình sẽ bấm xóa mọi dữ liệu. Đấy. Ok. Sau khi mà bấm xóa mọi dữ liệu rồi thì chiếc iRobot nó sẽ tự động khởi động lại. Và sau đó thì nó sẽ thực hiện xóa toàn bộ dữ liệu, khôi phục về cái cài đặt trạng thái ban đầu giống như các bạn lần đầu tiên khởi động cái chiếc iRobot lên. Ok, như vậy thì mình đã hướng dẫn xong các bạn cách khôi phục cài đặt gốc những cái chiếc iRobot đến từ thương hiệu Kalinkit. Và nếu như các bạn thấy video này hay, hữu ích thì nhớ like, share và nút đăng ký để xem thêm nhiều video hay nữa. Xin chào và hẹn gặp lại.